Đông qua xuân tới, năm mới rộn ràng, chúc cô Mát an khang, giàu sang phú quý. Năm mới chúc đại gia đình cô Mát vui vẻ, hạnh phúc, sức khỏe dồi dào, làm ăn tấn tới. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Năm mới. Chúc gì nữa? Chúc công ty làm ăn phát triển và bền vững. Chúc mừng năm mới.